rất vui được gặp lại quý vị khán giả trong chương trình Thư viện Thầy Y vào mỗi 20 giờ thứ 6 hàng tuần. Quý vị chỉ cần mở kênh YouTube của mình ra với cái tên Thư viện Thầy Y thì quý vị sẽ cập nhật được rất nhiều những kiến thức mới về ẩm thực, và đặc biệt là với sự xuất hiện của đầu bếp chính là thầy Nguyễn Quốc Y, hiệu trưởng của trường dạy nghề ẩm thực Nextbay, thì chúng ta sẽ còn được hỏi thầy trực tiếp luôn là bí quyết của mỗi món ăn như thế nào. Xin chào thầy ạ. Chào em, chào khán giả. Dạ, cứ mỗi lần được vào trong gian bếp của thầy Y là Hoài Hương cảm thấy rất là thoải mái, bởi vì sau những cái bộn bề của công việc thì nấu ăn không chỉ là để phục vụ cái bụng của mình thôi, mà nó còn là cách để chúng ta có thể thư giãn, cách để chúng ta tìm hiểu về các loại nguyên liệu cũng như là nền ẩm thực ba miền cũng như là các nước trên thế giới nữa. Và ngày hôm nay thì Hoài Hương cũng có nói trước với thầy Y rồi là Hoài Hương muốn làm một cái món mà ông xã Hoài Hương rất là thích, đó là cái món miến xào cua. Tuy nhiên là em thấy cái cách làm nó hơi phức tạp, cho nên là mỗi lần ông xã mà muốn ăn món này thì em ra quán em mua về cho nó nhanh. Dạ. Nhưng mà ngày hôm nay thì có lẽ là cũng sẽ có những khán giả giống như Hoài Hương muốn trực tiếp vào trong gian bếp của mình để thực hiện món này chiêu đãi cho ông xã, cho người thân của mình, đúng không ạ? Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng tìm hiểu xem nguyên liệu dành cho món miến xào cua là như thế nào quý vị nhé. Đầu tiên miến xào cua thì em nghĩ là mình phải có thịt cua, đúng không ạ? Đúng rồi, thì mình một là mình có thể là cua nguyên con ha, hoặc là nếu mà bây giờ thì mình có cua thịt á thì mình dùng cua thịt. Này lựa càng ha, càng cua hoặc là càng ghẹ cũng được. Dạ. Hôm nay là dùng càng ghẹ, ghẹ nó ngon hơn cua. Có nghĩa là mình vẫn giữ nguyên cái tên gốc của món là miến xào cua. Tuy nhiên thầy Y, bí quyết riêng của thầy là mình sẽ sử dụng càng ghẹ, bởi vì càng ghẹ nó sẽ to dài và ngon hơn, đúng không ạ? Đúng rồi. Dạ. Rồi mình có miến rồi đúng không thầy? Đúng rồi, miến ha. Dạ. Miến thì cái miến xào nó hơi khó ha. Nghe thì mình tưởng đây là nó chỉ xào bình thường, nhưng mà thực chất là miến nó nếu không biết xào là nó bị quấn lại, nó quấn thành cục. Nó bị dính cục. Đúng rồi. Dạ. Ngoài ra thì mình còn có những loại nguyên liệu nào nữa mình còn dùng nấm mèo ha, nấm mèo. Và thầy muốn nó biến tấu chút có cà rốt để cho nó cái màu á ha, màu nó đẹp hơn. Và mình cái hải sản của người Việt á phải có rau răm ha, rau răm và tí ngò rí. Dạ rồi. Ngoài ra mình có chuẩn bị gia vị hoặc là đó các gia vị gồm có ha, đường cát, sốt hải sản, nước tương cô đặc và dầu hào. Hương liệu gồm gừng băm, gừng cắt sợi, tỏi băm và tiêu. Ngoài ra chúng ta còn dùng giấm tiêu, tương ớt cho limet. Ngoài ra chúng ta còn dùng bột canh cho limet. Bây giờ bước đầu tiên mình sẽ làm gì ạ? Bây giờ mình ngâm miến trước ha. Dạ. Ngâm, em lấy cái tô ha, rồi cho thầy cái canh nước. Dạ. Mình chuẩn bị một cái chai nước ấm ha, ấm khoảng 65 độ ha. Hết luôn đúng không thầy? Hết rồi. Dạ. Rồi mình ngâm ha, rồi mình ngâm bỏ ra, đừng bỏ đi. Cái tùy độ ấm mình ngâm ha, thì với cái nước ấm mà nó nóng mà mình có thể nhúng tay vào được thì khoảng ngâm khoảng 3 đến 5 phút thôi. Dạ rồi. Rồi sau đó mình chuẩn bị cái bào cà rốt ha. Bào cà rốt xong mình cắt nấm mèo. Mình sẽ bào sợi ra hả thầy? Đúng rồi, bào sợi ha, bào sợi mình xào nó hợp với cái cọng miếng dài ha. Dạ. Rồi tiếp nữa thầy cắt cái nấm mèo ha. Nấm mèo mình cắt sợi luôn ha. Dạ. Đó mình ngâm ha, nấm mèo mình cũng ngâm nước ấm ha. Dạ. Hoặc là nước nguội cũng được, nếu mình thôi thì chuẩn bị mấy cái nguyên liệu để xào. Dạ rồi. Rồi rau răm ha, rau răm thì cũng cắt. Mình lấy cái lá này ha, lá này mình. Dạ. Rau răm mình cắt lớn rồi ha, cắt vẫn làm 3 thôi. Rồi bây giờ mình vớt cái miếng ra ha, vớt cái miếng ra. Rồi tiếp theo em ha, thì thầy sẽ dùng mình xào cái hương lên ha, thì mình dùng có tỏi nè, 20g tỏi đi ha, rồi gừng băm ha, cũng khoảng 25g đi, 25g. Rồi dầu ăn thì dùng khoảng 45g. Phần hương là mình sẽ để riêng. Chúng thầy xào lên ha. Dạ. Rồi bây giờ
cái gừng sợi này ha, gừng sợi thì mình dùng khoảng 30 g đi ha. Rồi bây giờ mình làm sốt ha. Sốt thì gồm có cái mình sẽ dùng thứ nhất là cái sốt hải sản trước ha, mình dùng khoảng 20 g sốt hải sản ha. Đó là nước tương cô đặc, mình cũng dùng khoảng 20 g ha. Rồi nó có dầu hào ha, dầu hào 20 g, Dạ. tiêu khoảng 1 g ha. 30 g nước ha. Dạ rồi mình còn thêm loại gia vị Cái tương ớt luôn ha, cho nó có vị cay nhẹ, em cho 10 g thôi. Rồi cho thì tí giấm từ ha, cho thì 5 g thôi. Dạ rồi, đầu tiên là mình sẽ xào cái nào trước? Xào cái càng ghẹ trước ha. Dạ đây. Càng ghẹ. Mình phải xào riêng ha. Dạ. Thì thứ hết là thầy cho dầu tỏi với gừng nãy đó ha. Dạ. Mình lấy một phần mình xào. Thì ghẹ mình sẽ trộn với lại cái ít bột canh ha, khoảng 5 g thôi, 5 g bột canh thôi. Rồi ít tiêu luôn ha, để mình trộn lên. Dạ. Em trộn lên là thầy xào cái đó luôn. Dạ. Rồi xong đổ vô đây ha, đổ. Dạ. Đổ hết ha. Cái cạnh vậy rồi cô nó không bị bể, mình xào mình để cái đũa sát cái đáy để chảo ha. Dạ. Tức là cái đũa nó sẽ chạm vào cái đáy chảo. Đúng rồi, mình xoay dạ. Thì nó không bị bể ha. Dạ. Cái mình quê mà nó bể. Dạ. Mình xào nhẹ cho nó thơm lên ha, nó thơm lên mình nó thấm ít gia vị ha. Mình chỉ có một canh cho lên mát ha. Dạ. Tiêu nữa ha, cho tiêu nữa. Mình xào sơ hay là xào chín luôn thầy? Nó là chín nè, càng ghẹ thì nó chín rồi. Dạ. Mình chỉ xào thôi cho nó thơm mà nó. Dạ. Dạ, mình xào thơm lên ha, rồi mình. Dạ. Mùi gừng rất là thơm ha. Đó, cái mùi gừng ha. Dạ. Rồi bây giờ thầy bắt đầu thầy sẽ coi xào cái trộn cái miếng trước ha. Rồi cái cách của thầy là trộn ha, trộn trước khi mà mình trước hết là mình thầy thắng cái dầu gừng với tỏi này lên ha, cho nó thơm lên. Trộn là mình sẽ trộn cái miếng hả thầy? Thầy muốn trộn trước là mới xào ha. Dạ. Mình thắng dầu Mình luôn. cũng đang cảm thấy thắc mắc, tại vì bình thường mà món này thì Hoàng Hương nghĩ là sẽ cho miếng vào xào luôn. Nó nếu mình cho vô xào thì nó không có đều ha. Mình muốn trộn trước rồi mới. Thì có thể mình cho gừng ha, mình xào vào xào luôn. Dạ. Thì nó lên mùi ha. Là phần gừng tỏi này mình sẽ xào cho thơm rồi mình mới cho vào mình trộn. Đúng rồi, chúng thầy trộn trước rồi thầy mới đưa lên chảo thì xào ha. Thì nó đều hơn ha, nó đều hơn. Rồi ha. Vậy được rồi ha, cái mình để đó rồi mình. Rồi thầy có cái miếng nhỏ nữa ha, tức là thầy có dùng một ít tôm khô ha, một ít tôm khô rồi. Tại vì cái miếng này nó với chần cua á, nó chần ghẹ nó sẽ tách biệt ra. Dạ. Thì cái vị của miếng nó không có cái vị gì của hải sản. Thì mình sẽ cho khoảng 20 g tôm khô ha, mình xay. Dạ. Đó mình xay ra. Ha. Đó, thì cái tôm khô mình để đây. Dạ. Rồi bây giờ thầy sẽ trộn miếng ha. Dạ. Hay quá. Phải nói là đây là cái bí quyết riêng của thầy Y đó. Tại vì em thì không thể nào hình dung là sẽ có một cái bước như thế này. Rồi mình trộn mình sẽ cho cái sốt luôn ha. Dạ. Nếu mà quý vị quan sát kỹ thì quý vị sẽ thấy là ngoài cái tác dụng là làm cho có thêm cái hương hải sản hòa quyện với miếng, thì mà khi mà thầy vừa cho miếng với tôm khô thầy trộn lên á thì nó lên cái màu đỏ của tôm nhìn rất là đẹp. Cộng thêm với lại cái nước tương vào sốt ha. Dạ. Em thấy nó bắt đầu lên đúng cái màu của miếng sao cua rồi đó. Rồi bây giờ cái cà rốt với cái nấm mèo nè ha, mình trộn vào. Rau răm nữa ha, rau răm nữa. Dạ.
trộn ít sốt ha, sốt Dạ. trộn lên. Rồi thì mới lấy cái dầu gừng đó ha, dầu gừng này nè, cho vào trong miếng. Mình cho khoảng 2/3 vào trong miếng này. Rồi mình lại tiếp tục trộn lên ha. Tức là phần rau củ thì mình sẽ trộn riêng, miếng mình trộn riêng. Thì như vậy khi mà mình xào lên thì nó sẽ đều hơn phải không? Đúng rồi. Dạ. Đó thì trộn cho nó thấm dầu ha, nó đều ha. Rồi bây giờ cái này là xong rồi, mình sẽ có thể mới bắt lên lửa ha, cái miếng vào cái chảo trước ha. Rồi bột tôm nữa còn. Rồi khi mình bỏ lên chảo ha, thì mới bật lửa lên ha. Dạ. Rồi mình sẽ trộn ha. Mình làm nóng lên. Dạ. Này muốn xào riêng ha, xào riêng cái miếng với lại cái rau củ á, nó phải cho vô cái tô lớn á, mình trộn lên nó sẽ đều ha. Như vậy là mình khi xào cũng sẽ xào riêng từng loại. Đúng rồi. Sau đó là mình sẽ cho ra tô và trộn đều lên. Đúng rồi. Dạ. Mình muốn nó chín đều. Dạ. Còn nếu mình trộn hai thứ mình xào nó khó mà nó đều. Dạ. Rồi bỏ cho. Đúng rồi này. Rồi bỏ tiếp tục thì đảo cái rau ha. Dạ. Rau củ này thì thường á, em thích là mình xào sơ sơ thôi để nó vẫn còn giòn mà giữ cái độ ngọt. Đúng rồi, cái này nó ăn sống được ha, mình không cần phải. Nhưng mà cái miếng 20 phút thì cái này mình khoảng 1-2 phút thôi. Dạ. Tiếp theo là ghẹ. Đúng rồi. Ghẹ nếu mình xào rồi ha, hâm nóng rồi ha, nóng rồi ha. Rồi xong rồi cái mình cho lên đĩa ha. Dạ. Ghẹ thì mình sẽ cho lên trên cùng. Đúng rồi, cho lên trên cùng. Dạ. Cho lát ha. Rồi sau đó mình cho rắc cái miếng tiêu ha. Tiêu này. Thêm tí tiêu. Rồi tôi cho cái cọng ngò lên ha. Như vậy là món miếng xào cua của chúng ta đã hoàn thành rồi. Nhưng mà một trong những cái phần mà quyết định là hương vị của nó có ngon và hấp dẫn hay không chính là phần nước chấm. Và bây giờ thì thầy Quốc Y sẽ hướng dẫn tất cả chúng ta cùng pha nước chấm nhé. Rồi chỉ em làm luôn ha. Dạ, lấy cái chén nãy đó, cái sốt hải sản này đó mình cái này đúng cái không? sốt mình xào á, dạ. Mình để lại còn ít ha. Em cho một muỗng ha. Một muỗng vào trong này. Rồi. Dạ rồi. Em cho sa tế khoảng một tí ha. Tùy đồ cay ha, dạ. nửa thôi, một nửa. Dạ rồi. Em thì thích cay. Cay rồi. Dạ. Dạ rồi. Rồi mình thêm tương ớt ha, mình cho tương ớt. Cái này cũng tùy mình rồi, cay rồi, hay không. rồi. Dạ rồi. Rồi có thể tí tiêu ha, tí tiêu. Tí tiêu. Cái này chấm này luôn đây, rồi. Rồi em khuấy lên ha. Dạ. Đó, một cái sốt hơi đặc biệt chút ha, mình chấm. Dạ. Dạ, bây giờ nước chấm cũng sẵn sàng rồi. Em mời thầy sẽ thưởng thức nha thầy. Rồi, thầy gắp cho em ha, hay là... Rồi. Dạ rồi. Đó, nếu mà mình thấy nhạt mình chấm, mình chan cái nước chấm vô ha. Dạ. Em mời thầy. Rồi, mà dùng ha. Dạ. Món này rất là vừa miệng thầy. Và em rất là ấn tượng là phần miếng không có bị bở. Tại vì nếu như mà mình không biết chọn, và đặc biệt là bình thường ở nhà nếu mà em có làm miếng xào á thì em sẽ cho hết lên chảo để em trộn. Đúng rồi, nó sẽ không đều. Dạ, không đều, và có những cái chỗ khi mà nó dính quá nhiều cái nước tương hoặc gia vị á, nó sẽ bị bết cục lại.
Đúng và rồi. phần miếng của mình sẽ bị nhão. Nhưng mà ở đây với cách làm của thầy Y là mình sẽ trộn riêng từng phần như thế này. Khi mà ăn mình thấy cái miếng có độ dao vừa phải, và miếng nào mình ăn mình cũng cảm thấy nó giống nhau, nó sẽ không có bị chỗ mặn chỗ lạc. Rồi rau củ thì vẫn giòn và ngọt, và đặc biệt là gọi là miếng xào cua, nhưng mà khi mà mình dùng càng ghẹ thì mình thấy là cái phần thịt nó sẽ chắc hơn, đầy hơn và ngọt hơn. Nếu như mà quý vị muốn thực hiện món này thì chúng ta hãy đi chợ sớm để chọn một cái phần càng ghẹ thật là ngon và thực hiện ngay tại nhà nhé. Nhưng mà bây giờ thì Hoài Hương sẽ hỏi thầy Quốc Y một chút xíu ạ. Em thì nói chung là món nào thầy nấu rồi em ăn em cũng thấy ngon, nhưng mà bản thân thầy thì thầy cảm thấy như thế nào ạ? Thầy thấy cái cách làm mà thầy đưa ra thì nó cũng như em nhận xét á. Dạ. Tức là nó hơi khác với cái cách làm truyền thống. Dạ. Tức là mình cho bắt lửa lên mình xào thì nó không có đều. Dạ. Và lửa nó nóng á, thì nó làm cho cái chỗ chín chỗ không. Dạ. Thì cách này gần như mình trộn xong mình làm nóng lên. Dạ. Thì thấy vị là nó đều ha. Dạ rồi, và chắc chắn là em nghĩ là thầy cũng sẽ thắc mắc không biết là suốt thời gian qua thì quý vị khán giả khi mà được thầy hướng dẫn các món ăn và thực hiện tại nhà thì có thành công không, đúng không ạ? Cho nên là quý vị có những cái ý kiến đóng góp nào, hoặc là quý vị đã thực hiện món ăn nào mà chúng ta thành công hoặc là chưa thành công, thì quý vị cũng hãy để lại bình luận ở bên dưới để chúng tôi có thể tiếp thu ý kiến từ quý vị. Và quý vị có món ăn nào mà quý vị đang quan tâm thì cũng hãy để lại bình luận. Thầy Quốc Y sẽ sẵn sàng chia sẻ công thức nấu ăn cùng với tất cả quý vị khán giả trong chương trình Thư viện Thầy Y. Còn bây giờ Hoài Hương xin được nói lời cảm ơn đến nhãn hàng Chulimet Food đã luôn đồng hành cùng với chương trình. Hoài Hương cùng với thầy Quốc Y xin được nói lời chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong chương trình lần sau.